hopefully you can see that. Yeah. Yes, we can see. Yeah. Okay, that's great. So obviously we're going to be open to questions after the presentation, if anybody has any. Okay. Thì đầu tiên thì bác Barry sẽ giới thiệu với mọi người chương trình Hy Lạp trước, rồi sau đó có câu hỏi gì thì mình sẽ kết ở cái phần cuối chương trình. Okay, so just a short introduction about myself. I'm actually not from Greece. Okay, I'm actually from the UK. But I've been working for a company called Paphilia Property Developers for over 15 years, and we are promoting the Cyprus and the Greece immigration and investment programs. Thì bác Barry thì gốc người quốc tịch là Anh Quốc, nhưng mà chuyển qua bên ship sinh sống và làm việc hơn 15 năm rồi. Thì công ty Paphilia có thể mang đến cho quý nhà đầu tư hai chương trình là quốc tịch, chương trình định cư ship và Hy Lạp. And unfortunately, due to the COVID situation and the travel restrictions, I'm actually currently in Europe at the moment, but normally I would be in Ho Chi Minh or in Hanoi, okay, so at our office, which is based in Ho Chi Minh. Thì do cái tình hình Covid nên là tạm thời bác Barry đang ở châu Âu, chứ nếu như bình thường thì công ty bên em và bác Barry thì sẽ thường ở Hồ Chí Minh, ở Hà Nội, có thể hỗ trợ khách hàng Việt Nam mình rất là nhanh và dễ dàng hơn. Okay. So for the next 30 minutes or so, we want to give you a general overview of Greece, some of the key points of Greece and why people are investing there, and also show you a project that can be invested into, which will enable you to get the residency permit. Thì trong vòng 30 phút tới, bác Barry sẽ cố gắng giới thiệu với mọi người tổng quan nhất về đất nước Hy Lạp, lý do vì sao mình đầu tư chương trình Hy Lạp và cũng như là những cái dự án của bên em ở bên Hy Lạp. So firstly, the location of Greece. It's in the east of the Mediterranean, okay, well, the southeast of the Mediterranean, and it's bordered by three other countries. So it's actually in mainland, okay, Greece, no, mainland Europe, sorry. Thì như mọi người có thể nhìn thấy ở trên cái bản đồ thì Hy Lạp nó nằm cái phía đông nam, ở bên phía châu Âu, là một cái đất liền tiếp giáp với những cái quốc gia khác, là một cái quốc gia đất liền chứ không phải là những cái hòn đảo. It gives great accessibility to Europe, to the African nations, and also to Asia. It's strategically located in a good position. And from Hanoi or from Ho Chi Minh, you have daily flights which would enable you to get to Greece easily. Thì Hy Lạp nó có một cái vị trí chiến lược rất là quan trọng khi nằm tiếp giáp giữa những cái lục địa châu Âu, châu Á và cả châu Phi. Thì hiện tại từ Hồ Chí Minh và Hà Nội chúng ta đều có những cái chuyến bay rất là dễ dàng tới Hy Lạp nếu như không có Covid. And as you can see here by the European Union and Eurozone and Schengen flags sections, you'll see Greece on the left hand in the middle, and it's a full member of all of these associations. Okay. Thì như mọi người có thể nhìn thấy những cái lá cờ của bên Hy Lạp, thì nó là một cái quốc gia châu Âu, full membership, là một cái thành viên chính thức của Liên minh châu Âu, và cũng nằm trong cái khối Schengen. Nhưng mọi người thấy cái lá cờ thì những cái quốc gia nằm trong khối Schengen và khối châu Âu. So by obviously having the permanent residency of Greece, it will give you accessibility to travel around the 25 other Schengen countries. Thì nếu mà mình có cái thẻ thường trú của Hy Lạp thì mình có thể dễ dàng du lịch không cần visa đến 25 nước trong khối Schengen. So just quickly, a bit of general information, overview of Greece. Okay, not only is it is a part of mainland Europe, but it also has around 1,400 islands. Okay, many of these islands are inhabited. Okay, so again, you can see by some of the pictures we're going to show you today that it's a very beautiful place to visit and to stay. Thì Hy Lạp là một cái quốc gia đất liền, tuy nhiên nó có rất là nhiều hòn đảo, có hơn 1.400 hòn đảo, và trong đó chiếm số nhiều là những cái hòn đảo mà có người đang sinh sống luôn. Thì tí xíu nữa bên em cũng trong cái bài thuyết trình thì cũng gửi đến mọi người rất là nhiều cái hình ảnh của Hy Lạp để mọi người có thể tham quan, chiêm ngưỡng trước ở đây. Okay. It actually has the 11th longest coastline in the world, so there's plenty of beaches and sea to go swimming in. Okay.
Thì nó có một cái đường bờ biển mà rất là dài nhất trên thế giới luôn, thì nó có rất là nhiều hòn đảo, bãi biển rất là đẹp bao quanh khắp đất nước Hy Lạp. The population of Greece is now 11.3 million people, and currently, or recent statistics show us that there's over 200,000 Asians now living or having the permanent residency of Greece. Thì mọi người có thể nhìn ở cái cột dân số là mình có 11.3 triệu người Hy Lạp, nhưng mà chiếm trong số đó là có 200.000 người châu Á, thì 200.000 người này thì có liên quan rất là nhiều tới những người châu Á mình đầu tư qua bên Hy Lạp để lấy cái thẻ thường trú nhân Hy Lạp. And Athens is the capital city, which is obviously one of the major cities of the world. Okay, everybody speaks obviously Greek as their first language. In most of the cities, you would be able to speak English as well. And euro is the currency that they use there. Thì tiếp theo là những cái thông tin chung của Hy Lạp, giống như là Athens là thành phố thủ đô của bên Hy Lạp, ngôn ngữ thì là tiếng Hy Lạp và sử dụng đồng tiền tệ là euro. Thì ngoài ra thì tất nhiên Hy Lạp nó có cái ngôn ngữ địa phương là tiếng Hy Lạp, nhưng mà tất nhiên bây giờ thì những cái quốc gia châu Âu thì họ nói tiếng Anh rất là tốt. And obviously what you see in front of you here is obviously an example of Greece. Okay, this is from one of the islands where there is obviously a very popular photo. I think everybody uses it across the world to promote the country. But traditional properties are in white with blue roofs. Okay, but whenever you go, everybody wants to see the sea. So this is a typical day in Greece. Thì như là một cái tấm hình ở trên màn hình mọi người có thể thấy đây là một cái bãi biển, một cái hòn đảo rất là đẹp ở bên Hy Lạp. Thì ông Marie cũng chắc là mọi người đã thấy những cái hình ảnh này đâu đó trên những cái quảng cáo về du lịch rồi. Thì đây là những cái hình ảnh thông thường ở bên Hy Lạp thôi, mà nếu như mọi người có cơ hội vào bên đây thì có sẽ chiêm ngưỡng những cái cảnh đẹp này, biển xanh rồi những cái nhà truyền thống màu trắng rất là đẹp. And with the medical care in Greece, it's at a very high standard. Okay, I think most people may know that there's a lot of colleges, a lot of universities in Greece which teach the medical profession. Okay, so a lot of people come away from there with a good education in the medicine. So Greece is obviously a very high standard. You can have a public medical care or you can have the private medical care. That is entirely up to you. Thì cái điều kiện về chăm sóc sức khỏe y tế bên Hy Lạp nó rất là cao. Thì ngoài ra thì như mọi người cũng thấy là ở bên Hy Lạp nó có rất là nhiều trường giảng dạy về y tế, về là y khoa để cho lựa chọn. Thì ở bên Hy Lạp này thì có hai cái phương pháp chính cho ngành y tế, đó chính là những cái cộng đồng và những cái bệnh viện tư nhân và quốc tế. And anybody who receives the Greece permanent residency would also get free medical care at the public medical centers. Okay. Và tất nhiên thì những cái nhà đầu tư mà mình có thẻ thường trú nhân ở bên Hy Lạp thì mình sẽ được chăm sóc sức khỏe y tế miễn phí cho những cái trung tâm hoặc là bệnh viện mà là công lập. And very much the same situation with the education in Greece. Okay, we have the public sector and we have the private sector. Obviously, if you have the permanent residency again, you will be able to have free education for your children up to the age of 18, okay, in the public schools. Thì tương tự với lại y tế thì là giáo dục ở bên Hy Lạp này cũng chia ra làm hai cái phần là những cái trường học quốc tế và những cái trường học địa phương công cộng. Thì cũng tương tự là khi mà quý nhà đầu tư mình có cái thẻ thường trú Hy Lạp thì con cái mình sẽ được học miễn phí ở những cái trường công lập khi mà tính từ 18 tuổi trở xuống cho những trường công lập ở bên Hy Lạp. And the private schools, the cost ranges from around 1,500 to 13,000 per year, and that will depend on the school you go to and the age of the child. Thì cho những cái trường mà quốc tế và những cái trường tư thục thì cái học phí nó từ 1.500 cho đến 13.000. Thì cái này nó sẽ phụ thuộc vào cái trường mà mình chọn và cũng như là cái độ tuổi của những em nhà mình, thì sẽ phụ thuộc vào hai cái yếu tố đó. Cost of living, okay, is now ranked at 19th amongst the European countries. Okay, it's around 30% cheaper than most other European countries. Okay, so it's a very low cost of living in Greece. Thì cái chất lượng đời sống ở bên ở bên Hy Lạp khá là cao. Tuy nhiên cái mức cái chi phí cho cuộc sống thường nó được bây giờ nó đang đứng thứ 19 ở trong khối châu Âu và nó thấp hơn tới 30% so với cái mặt bằng châu Âu chung, nhưng mà vậy với cái đời sống chất lượng rất là cao.
And Greece is generally a very safe place. Obviously, every country in the world has their ups and downs, okay? But in general, okay, Greece is a safe place to be, safe for families, okay, and safe from the environment as well, okay? It's a very clean air that you get in Greece, especially if you start going to the islands and the more remote areas. Thì Hy Lạp là một cái thành phố khá là an toàn và an ninh, rất là đáng để sống. Tuy nhiên đất nước nào thì mình cũng có một cái vài vấn đề nhỏ, nhưng mà tuy nhiên nhìn chung thì Hy Lạp là một cái quốc gia an toàn và an ninh để sinh sống. Ngoài ra thì nó còn có những cái khí hậu rất là trong lành, đặc biệt là khi mình đến những cái hòn đảo thì nó càng trong lành hơn nữa. And just some of the main reasons people want to invest in Greece and are investing in Greece, okay? Accessibility is one of them. It's very easy to get to, and it gives you accessibility to most of Europe very quickly. Obviously, the weather is an option as well, okay? And quality of life as well is high up on the list. Thì đây là những cái danh sách mà là bên em khảo sát được, thì những cái lý do mà người ta đầu tư vào Hy Lạp để có cái thẻ thường trú. Cái đầu tiên, thứ nhất là cái quyền truy cập vào những cái quyền mà mình được tự do đi lại ở bên châu Âu, nó rất là dễ dàng, tại vì Hy Lạp nó nằm trong khối Schengen và nằm trong Liên minh châu Âu. Rồi tiếp theo nó có cái nền văn hóa rất là đa dạng, và cái chất lượng cuộc sống như Barry chia sẻ phần trước là nó rất là cao. And also the investment is a rising destination. Okay, at the moment, it's no secret that Greece has had its problems over the last few years, okay, with the economy and internal issues, okay, but now prices are starting to rise, okay, so it's actually a good time to invest in Greece because the prices are at a very low point at the moment, and there is only one way to go, and that is up. So to make money on your investment now is a good time in Greece. Thì Hy Lạp thì trước đây nó cũng có một vài những cái năm trước rất là lâu rồi thì nó cũng có những cái vài vấn đề về kinh tế. Tuy nhiên những năm gần đây và đặc biệt là thời điểm này thì cái Hy Lạp là một cái quốc gia rất tốt để mình đầu tư khi mà những cái giá trị tăng trưởng ở bên Hy Lạp nó luôn là tăng, và đồng thời nó luôn có một cái khung pháp lý rất là rõ ràng ở bên Hy Lạp, là một cái điểm mà đầu tư đang tăng trưởng rất là tốt. Obviously, we're just showing a few pictures here of Greece as well. This is Athens. Obviously, this is the Acropolis in the center of Athens. So there's a lot of history, a lot of culture regarded to the Greece. Okay. Thì tiếp theo ông Barry sẽ mời mọi người xem một vài cái hình ảnh về những cái thắng cảnh ở bên Hy Lạp, và đặc biệt là thành phố Athens. Thì như mọi người biết thì là một cái thành phố rất là cổ xưa và là một trong những cái điểm đến du lịch nổi tiếng thế giới, với những cái đền đài, những cái di tích lịch sử rất là cổ xưa và đẹp, và được bảo tồn đến ngày hôm nay. But it's these type of tourist attractions in Athens which obviously makes Greece one of the best tourist destinations in the world, okay, especially Athens. Okay, and which is also a help for anybody who's looking to purchase a property in Greece for an investment only. It means that we can help you rent your investment and get some good returns. Thì như vừa chia sẻ thì ở bên Hy Lạp và đặc biệt là thành phố thủ đô Athens, nó có rất là nhiều những cái địa danh mà du lịch rất là nổi tiếng trên thế giới. Điều này làm cho rất là nhiều du khách mỗi năm đến Hy Lạp rất là nhiều. Thì đồng nghĩa là khi mà mình sở hữu cái bất động sản ở đây thì mình sẽ sau này rất là dễ cho thuê lại hay là tăng trưởng trong tương lai. Thì bên em cũng sẽ có những cái bộ phận mà giúp cho mọi người cho thuê lại những cái bất động sản sau khi mình đầu tư. And it has a pleasant climate because of the situation of the country being in the east of the Mediterranean. Okay, it has a very warm climate all year. The winters are very mild. You know, the likes of today, we're seeing 22 degrees. Okay, so it has around 300 days of sunshine per year. Okay, in total. Thì Hy Lạp như mọi người biết đó là một cái quốc gia thuộc cái khu vực Địa Trung Hải, thì nó có khí hậu rất là nắng ấm quanh năm với những cái bãi biển đẹp, và đồng thời mùa đông của nó rất là ít và nhẹ thôi. Như hiện tại thì cái nhiệt độ đang là 22 độ, và cái lượng mà nắng ấm quanh năm thì rơi vào tầm 300 ngày mỗi năm. It's a very healthy place to live as well. Okay, yes, you have the traditional elements and the healthy food. You also can get
the authentic food throughout the mainland and throughout obviously all the Greek islands, okay, which I'm sure most people would love to come and try. Thì ở bên ẩm thực ở bên Hy Lạp á, là một cái khu vực địa trung hải nên rất là những cái ẩm thực của nó rất là healthy, rất là tốt cho sức khỏe, với những cái nguyên vật liệu là được lấy từ khắp nơi trên đất nước, với những cái món ăn mà rất là tốt cho sức khỏe, tươi, mà ông Barry tin chắc nếu mà mọi người có một cái cơ hội qua bên đây thì sẽ rất là thích. As I mentioned, it's one of the most desirable destinations in the world at the moment. With last year, there was over 35 million people arriving into Greece. You know, tourism is ranked 14th best in the world. Again, as I said earlier, if there's somebody looking for an investment property, then Greece is the ideal scenario. Thì một lần nữa để khẳng định là năm 2019 thì bên Hy Lạp đón tới 35 triệu lượt khách du lịch, nó đứng thứ 14 trên thế giới về cái quốc gia mà nổi tiếng về du lịch. Thì cái này đồng nghĩa mình khẳng định một lần nữa, khi mà khách mình đầu tư những cái bất động sản ở bên đây thì ngoài cái thẻ thường trú thì mình còn có cái lợi ích về tăng trưởng trong tương lai rất là tốt. And I've also mentioned obviously the culture. There's plenty of culture events to go and visit and see throughout the whole of the year. Okay, so you know, for somebody looking for this type of thing, okay, it's an ideal place. Thì ngoài những cái thắng cảnh đẹp thì bên Hy Lạp và Athens là còn là những cái thành phố mà đầy văn hóa, với những cái nền lịch sử rất là lâu đời, nên là khi mà mọi người qua bên đây thì có thể tận hưởng những cái giá trị lịch sử rất là đẹp ở bên này. Athens also has an international airport. Okay, obviously shops. Okay, they have obviously local shops, but they have branded shops as well. Louis Vuitton, Hermes, Prada, Rolex, all the best brands in the world are situated here in Athens. Ở bên Athens thì nó có những cái sân bay quốc tế, và cộng thêm đó là những cái khu cũng gọi là thiên đường mua sắm, với những cái từ những cái nhãn hiệu địa phương cũng có, và những cái nhãn hiệu mà là nổi tiếng và là cao cấp trên toàn thế giới cũng có, giống như là Louis Vuitton, Hermes, vân vân. And also they have the beauty of the harbours. Okay, where you find the local traditional tavernas and cafes around the edge of the waterfront. Okay, with a marina for the people who are interested in sailing and yachting. Okay, it's all here in Athens. Thì ở ngoài Athens, ngoài những cái di tích lịch sử, nó còn có những cái bến tàu, bến cảng rất là đẹp, với cái đời sống mà nó rất là sôi động. Thì xung quanh đây nó có rất là nhiều cái nhà hàng, quán bar, khu dạo phố, thì mình có thể đến đây và chiêm ngưỡng cái cuộc sống rất là nhộn nhịp và đẹp. And it also has a very good metro system. It's one of the best metro systems in Europe, actually. You can see on the screen from the right-hand side is the international airport. And from the airport, you can be in the center of Athens within within about 35 minutes. Okay. But even from our new project, which is Eliseo Suites Residence, you can get easily from the airport to the project itself. Okay. Hello. Okay. Okay. I just lose my connection. Thì như mọi người thì có thể thấy trên màn hình là những cái bản đồ về cái hệ thống tàu điện ở bên Hy Lạp này được đánh giá được rất là tốt. Thì ở bên phải mình là những cái sân bay quốc tế, và từ sân bay quốc tế mình có thể đón những cái chuyến tàu rất là dễ dàng, tầm 35 phút đi đến trung tâm thành phố. Và như bên tay trái mọi người thấy có thấy cái dự án tên là Eliseo, là cái dự án của bên em là bên chủ đầu tư, thì cũng có thể rất là gần với những cái trạm tàu điện mình bắt vô trung tâm rất là gần, chỉ mất vài phút thôi. And just to give you an overview, okay, of the taxations in Greece, okay. Firstly, the VAT tax on most things is going to be around 24%. But you can see that there is exceptions like medicines, like foods. Okay, it's a lot cheaper. Okay. Thì cái phần thông tin ông Barry sắp chia sẻ ở bên đây là cái phần về thuế. Thì mức thuế sàn ở trung bình ở bên Hy Lạp này là 24% cho tất cả những cái mặt hàng chung. Thì ngoài ra nó cũng có những cái ngoại lệ là cái mức thuế nó thấp hơn, giống như là 6% là cho thuốc và là 13% cho nguyên liệu thực phẩm hàng ngày.
And the incentive that the Greece government have provided at the moment is that there's no VAT tax on residential property. So again, and as I mentioned earlier, now is a good time to invest because additionally, additional to what I've already mentioned, you can take advantage of not paying 24% VAT on the property investment. Thì bây giờ là một cái thời điểm rất là tốt để mình đầu tư, là lý do về cái phần lợi ích về thuế. Thì chính phủ ở bên Hy Lạp nó đang có một cái chương trình khuyến mãi và ưu đãi cho những cái khách hàng mình mua bất động sản, làm tới năm 2022 thì khi mà mình mua thì mình sẽ không cần phải đóng thuế, thì tức có nghĩa là mình sẽ tiết kiệm được ngay 24% giá trị trên bất động sản. And there is a property tax every year. It's a very low tax. It's around 400 euros per year. There's no capital gains tax, so when you sell the property, there is no tax to pay on the gain. But there is an inheritance tax, so if you will leave your property to your family in your wills, it will be a maximum of 10% inheritance tax. Thì ngoài ra thì bên Hy Lạp này chúng ta cũng có một cái phần gọi là thuế bất động sản mỗi năm. Thì tuy nhiên cái tỷ suất của nó rất là rẻ, nó chỉ tầm 400 euro cho mỗi năm thôi. Và bên này nó cũng sẽ không đánh giá, không đánh thuế khi mà trên cái lợi nhuận, nghĩa là khi trong tương lai mình bán là cái bất động sản mình có tiền lợi thì mình sẽ không phải chịu thuế cho cái phần lợi này của mình. Và tiếp theo là không có, mình sẽ có cái phần mà thuế thừa kế thì tối đa chỉ là 10%. Khi mà ví dụ mà sau này mình để lại cái tài sản cho con cái thừa kế thì mình sẽ đóng một cái mức thuế rất là hợp lý là chỉ 10% thôi. Okay, so moving on to the residency program. So I'm just going to give you a few of the highlighted points here. Okay, the residency program basically means you have to invest 250,000 euros minimum. Okay, and that can be for a residential property, a commercial property, a second-hand property. Để cho mình đầu tư cái chương trình thường trú Hy Lạp này thì mình sẽ cần đầu tư vào một cái bất động sản trị giá 250.000 euro. Thì cái bất động sản này có thể là những cái bất động sản mà là mới, bất động sản nhà ở, bất động sản thương mại, hoặc là cái bất động sản thứ cấp, nên là mình mua lại đều được. This is obviously for the main applicant, and part of that application will also consist of the spouse, the children up to 21, unless a child is in education, and then it can be up to the age of 24, plus the in-laws, so the grandparents from both sides of the family can also be part of the application. Với cái giá trị đầu tư mình chỉ có 250.000 euro và một bất động sản ở bên Hy Lạp, thì nó sẽ bao gồm đương đơn chính, vợ của đương đơn chính và tất cả những cái người con mà từ 21 tuổi trở xuống, và đặc biệt là có thể lên đến là những người con này có thể lên đến là 24 tuổi nếu như là vẫn còn đang đi học, cộng thêm là ba mẹ của hai bên, ba mẹ vợ và ba mẹ chồng, có nghĩa là ông bà nội và ông bà ngoại của những cái đứa con. The residency permit is valid for a 5-year period, so it's a permanent visa for 5 years, and then after 5 years, if you wish to continue it, you have to renew it. Thì cái thời hạn của cái thẻ thường trú này là trong vòng 5 năm, thì sau 5 năm nếu như mình vẫn còn muốn tiếp tục có cái thẻ này thì mình sẽ làm cái thủ tục làm mới nó lại thôi. For the renewal though, if all the family members would need to visit Greece again to make the application for renewal. Okay, but that's the only time you need to go to Greece. There's actually no minimum number of days to stay in Greece during the 5 years. Okay. Thì sau 5 năm thì nếu như mình cả gia đình của mình muốn tiếp tục renew, muốn tiếp tục sở hữu cái thẻ này thì cả gia đình mình có thể đi qua bên Hy Lạp để cùng nộp đơn. Đó là yêu cầu bắt buộc. Còn ngoài ra thì ở bên Hy Lạp nó không yêu cầu mọi người cái số ngày tối thiểu mình sinh sống mỗi năm, nghĩa là khi chỉ cần sau 5 năm mình qua mình làm mới cái thẻ thôi, còn lại các ngày trong năm là mình không có cần ở bên Hy Lạp nếu như mình không muốn. And by having the permanent residency visa of Greece, it also allows you to set up your own business and run your own business in Greece as well. Thì với cái thẻ thường trú Hy Lạp thì có thể cho mọi người cái quyền lợi là được quyền mở những cái công ty ở bên Hy Lạp do mình làm chủ. Okay, a couple of things that you have to do. Part of the application process is you would need to have a health insurance policy in Greece, and this is approximately 220 euros per person. Cái điều kiện để mình nộp đơn cho chương trình này là một cái
cái bảo hiểm về sức khỏe, bảo hiểm y tế thì nó chỉ có cái giá là 220 euro thôi. Thì cái bảo hiểm y tế này nó bắt buộc chỉ khi mà mình nộp đơn thôi. Còn sau khi mà mình sinh sống ở bên Hy Lạp, nếu như mình không muốn mua bảo hiểm y tế thì cũng có được. And the application time for this visa at the moment is approximately 1 month to 6 weeks. Okay, that is from the time that the lawyer presents your documents to the government officials. Cái thời gian xử lý cái đơn này khá là nhanh, nó chỉ mất từ 1 tháng cho đến 6 tuần kể từ ngày luật sư nộp đơn thì mình có thể nhận được cái kết quả chấp thuận từ Hy Lạp cho cái đơn cho cái đơn thường trú. And as I mentioned earlier, okay, it gives you freedom to travel throughout all of the European Schengen countries for a 90-day period within every 6 months. Okay. Thì với cái thẻ thường trú này mọi người có thể đi du lịch không cần xin visa trong cái khối liên minh khối Schengen trong vòng mỗi lần được 90 ngày trong vòng 6 tháng. It does give you the chance to apply for citizenship, okay, but it means that you need to live in Greece for a 7-year period, and then you make the application for the citizenship. And in most cases, it would be granted. But there is, just to be clear, there is a language test that will be needed to be taken at the end of the 7-year period. Thì khi mà mọi người giữ cái thẻ thường trú nhân ở bên Hy Lạp và muốn sau này khi mà mình sống một cái thời gian 7 năm ở bên Hy Lạp thì mình có quyền được nộp đơn vào cái chương trình quốc tịch. Tuy nhiên là mình cũng phải đậu cái cái bài thi về ngôn ngữ Hy Lạp. And children that are born in Greece will be able to apply for citizenship, but not until they register for their first year of primary school. Okay. Thì những cái đứa con mà sau khi mà mình chuyển qua bên Hy Lạp mà sinh sống, khi mà những cái đứa trẻ được sinh ra ở Hy Lạp thì nó mặc nhiên sẽ được cái quốc tịch luôn của Hy Lạp. Tuy nhiên thì mình cũng phải đợi nó đến năm đầu của tiểu học. By having the permanent residency of Greece, as with most other countries, it gives you the rights after a period of time to get citizenship for you and your family. Thì những cái thẻ thường trú nhân của Hy Lạp cũng như là khi mà mình giữ nó trong một cái thời gian sinh sống ở cái quốc đó thì mình có được quyền nộp đơn vào cái quốc tịch cũng như là đồng. Okay, now obviously the procedures we have in place, we have 2 different procedures in place to help you. Okay, obviously because of the travel restrictions, we have made these 2 options available. Obviously, normally somebody would visit Greece, they choose the property on the first visit, finalize everything, and then revisit when the time is right for the application of the residency visa. Thì cái thủ tục của cái chương trình này là mình có 2 hướng. Thường là vì bây giờ thì cái tình hình Covid nên mình cũng hơi khó khăn một chút xíu. Thì lúc trước thì mình có 2 cái phương hướng để lựa chọn. Thứ nhất là mình có thể đi qua tham quan Hy Lạp trước, rồi về Việt Nam mình có thể nộp hồ sơ sau. Còn hoặc là mình có thể chuẩn bị hồ sơ rồi sau này mình đi qua Hy Lạp để cung cấp những cái thủ tục về sinh trắc học sau. And because of the restrictions of travel at the moment, we've actually made it possible for you to only needing to visit Greece for 1 time. This would mean though that you would need to visit the Greece embassy in Hanoi to sign a power of attorney, which will allow the lawyer in Greece to start the processing for you. And in this way, you would also choose the property option and make a reservation deposit from Vietnam. Thì để tiết kiệm cái thời gian và vì cái tình hình Covid thì mình có thể thực hiện cái chương trình chọn bất động sản và cũng như là cái thủ tục Hy Lạp từ xa. Tuy nhiên mình cũng phải qua một cái bước là mình có thể đến đại sứ quán của bên Hy Lạp ở ngoài Hà Nội để ký những cái thư ủy quyền cho luật sư để mà luật sư có thể giúp mình tiến hành những cái thủ tục cho cái chương trình thường trú. And just to make it clear, whichever option you choose, you do need to visit Greece at the time the lawyer is ready to submit your documents, because you will need to be present and you need to do your biometric data. Okay. Thì cái chương trình Hy Lạp này thì khi mà họ yêu cầu mình cần phải có mặt ở Hy Lạp để mà chụp hình cũng như là lấy cái sinh trắc học thì sau đó mình mới có thể thực hiện được cái thủ tục.
Obviously, it goes without saying that Pafilia as a company would host you when you visit. Okay, we would pick you up from the airport, we would look after you, some hotel accommodation would be included, we show you around the city, okay, and obviously we take you to the lawyers and help you with the processing of the whole process. Thì bên công ty em là công ty Pafilia, là chủ đầu tư của những cái dự án bên Hy Lạp, thì sẽ hỗ trợ mọi người trong cái chuyến đi mà mọi người sang Hy Lạp. Thì bên em sẽ có những cái xe mà có thể đón mọi người từ sân bay, sắp xếp những cái lưu trú ở khách sạn và ăn uống ăn ở của mọi người khi còn ở bên Hy Lạp. Bên em sẽ take care hết những cái phần đó. On average, we're finding that 2 to 3 days is enough time to visit to be able to process all your documents. Thì trong vòng 2 đến 3 ngày là cũng đã đủ cho một cái chuyến đi để mình có thể lấy những cái thủ tục sinh trắc học ở bên Hy Lạp cho cái chương trình thẻ thường trú của mình. And any children under 6 years old do not need to visit with you on the first trips because they don't need to do their fingerprints. They don't need to do their fingerprints until they're older than 6 years old. Okay. Thì những cái con cái mà dưới 6 tuổi của mình đó, thì không còn phải đi qua bên Hy Lạp để mà lấy dấu sinh trắc học. Kể từ khi mà 6 tuổi trở lên thì mình mới có cái yêu cầu này thôi. Very simple application process. Okay, there's nothing complicated here. Marriage certificates, birth certificates, photocopies of your passports, health insurance, the contract of the property, and the proof that we have received the funds from you is what is needed. So it's a very simple application process. Thì những cái giấy tờ thủ tục để nộp cái chương trình này cũng rất là đơn giản thôi. Những cái thư ủy quyền cho luật sư, rồi những cái hợp đồng mà mình làm thủ tục mua bất động sản ở bên Hy Lạp, cũng như là những cái giấy tờ cá nhân của quý nhà đầu tư thôi, giống như là giấy kết hôn, giấy khai sinh, rồi passport, hình ảnh, cũng như là mình chứng minh cái số tiền mà mình dùng để mua bất động sản là có từ đâu thôi. And just to give you an overview of cost for a family of 4 people, it's going to cost you around 20,000 euros, just over actually, for a family of 4 people to purchase the property and do the application for residency. And this includes all of the legal fees and all of the government fees. So depending on the property you choose, it's going to be between 8 and 9% of the property value. Thì trên màn hình mọi người có thể thấy là những cái chi phí mà ngoài cái giá tiền mình mua bất động sản thì mình còn phải đóng những cái phí về cho chính phủ và cũng như là luật sư. Thì cho một cái để ước tính thì cho một cái gia đình mà tầm 4 người thì nó sẽ rơi vào tầm 20.000 euro. Tùy theo cái bất động sản của mọi người chọn thì nó sẽ rơi vào tầm từ 8 đến 9% cái giá trị bất động sản cho những cái chi phí về legal, những cái chi phí về chính phủ và luật sư. And the running cost of a property is obviously one thing that all investors want to know. How much every year is it going to cost me to run my property? On average, it's going to cost you less than 1%, okay, of your property value. So if you purchase a property for 250,000 euros for the residency application process, then it's going to be around 2,500 euros per year for everything. Property tax, communal expenses, heating, electricity and water. So everything combined. Thì khi mà mọi người sở hữu một cái bất động sản ở châu Âu, đặc biệt là Hy Lạp, thì mọi người cũng thường thắc mắc là những cái chi phí vận hành mỗi năm thì thường tiêu tốn trong bao nhiêu. Thì cái giá trị này thường, những cái chi phí này thường là thấp hơn 1%. Nhưng mọi người có thể thấy những cái chi phí về bất động sản hàng năm, những cái chi phí mà về điện, nước, tất cả thì nó thường dưới 1%. Và ví dụ cho một cái bất động sản mà mọi người sở hữu trị giá 250.000 euro thì những cái chi phí này một năm nó tầm 2.500 euro cho một năm, cho những cái chi phí vận hành cái bất động sản của mình. And obviously, for all of these costs, okay, we will do an individual assessment on an individual basis, depending on the property you choose. Okay, but obviously that can be done on a one-to-one basis. Thì tuy nhiên những cái phần chi phí này bên em có thể tính lại được cho mọi người một cách chính xác hơn, hoặc là những cái cụ thể hơn cho từng trường hợp một. Khi mà mọi người có những cái yêu cầu mà sâu hơn thì bên em cũng sẽ làm những cái bảng chi phí và gửi đến mọi người sau. So we're just going to finish now by showing you our new project in Athens called Elisio Suites. Thì cái phần cuối là bên em sẽ giới thiệu về một cái dự án của bên em ở bên Hy Lạp, là gọi là cái dự án Elisio ở thành phố Athens.
So you can see on the map on the right, you see the logo of Eliseo's residence. Okay, this is the situation, okay, of our project. It's very close to the center of Athens itself, but it's also very close to the coast. Okay, and the Piraeus Marina complex area. Thì như mọi người có thể thấy trên bản đồ, cái vị trí của Eliso thì nó nằm rất là gần ngay trung tâm thành phố Athens, cũng như cách những cái di tích, những cái địa điểm tham quan chính của thành phố chỉ và từ 10 mấy phút đến 20 mấy phút, và ngoài ra nó cũng rất là gần tới bãi biển. Mọi người có thể thấy những cái chi tiết mà cái số thời gian mà mình có thể đi từ cái dự án. And you'll see here we have all the bakeries, amenities, the schools, the hospitals, tavernas, the banks, petrol stations. Everything is very, very close by to the project. Những cái tiện ích mà xung quanh của mình giống như là trường học, siêu thị, tiệm thuốc, trạm xăng, ngân hàng, tất cả đều trong một cái phạm vi rất là gần với cái dự án của mình, chỉ tầm vài trăm mét cho đến 1 km thôi. Also very close to schools and international universities. Okay, so again, it could be a great location for somebody who wants to rent, and we can rent to universities or for students as well as the tourist market as well. So it's very universal location for us to be able to help you with your investment. Thì đặc biệt thêm là nó cũng rất là gần với những cái trường học cũng như là trường đại học. Thì cái điều này, cái vị trí của cái dự án này thật sự là rất là đẹp khi mà nó vừa gần những cái tiện ích, gần những cái địa điểm tham quan cũng như là gần trường học. Thì sau này bên em có thể giúp cho mọi người cho thuê lại, cho học sinh, cho sinh viên thuê lại, hoặc là cho khách du lịch thuê lại cái dự án này. As I mentioned earlier, obviously the subway is very convenient. Okay, it's only a 9-minute walk to the subway station from our project, and from there you can be on the coast or back in the city centre within 3 to 9 minutes. Okay. Từ cái dự án của mình chỉ mất 9 phút đi bộ cho đến cái trạm tàu điện ngầm, rồi từ cái tàu điện ngầm thì mình có thể đi đến bãi biển, có thể đi đến trung tâm thành phố, đi đến những cái di tích lịch sử khắp nơi trong thành phố, rất là gần, chỉ tầm 3-4 phút thôi. It's the location. It's important to know what's coming to this location as well, because we have the Piraeus vibrant area, the ports, the harbour, the marinas, okay, the cafes, okay. So again, this is all the things that tourists will want when they visit Athens. Ngoài ra nó nằm rất là gần cái khu vực Piraeus này, những cái khu vực về bến thuyền, về bến cảng, những cái điểm du lịch về gần bãi biển rất là nhiều. Thì nó được bao quanh bởi rất là nhiều cái hoạt động giải trí, nhà hàng, quán ăn. Thì cái điều này là rất là quan trọng khi mà rất là nhiều khách du lịch muốn đến tham quan, thì mình có những cái bất động sản gần đây thì mình có thể cho thuê lại, nó rất là dễ dàng. Also, within a 28-minute drive of our project, you have the Glyfada area of Athens, which is the part of the Riviera coastline. So what you see in the pictures here, this is literally within 28 minutes drive of our project. Okay. Thì trên màn hình mọi người là một cái bãi biển Glyfada, thì từ dự án của mình chỉ mất 28 phút đi đến đó thôi, rất là gần với những cái bãi biển kia. Mình có thể tận dụng thời gian để tham quan những cái bãi biển đẹp xung quanh dự án. And you can see it on the map here. This is what we call the Riviera. This is a new area of Athens that's being renovated as well. But the Glyfada area is the closest area to our project along this coastline. Thì so it's very simple to get to. Thì cái khu vực của mình được gọi là Athens Riviera. Thì cái khu vực này là cái khu vực mới của bên Hy Lạp, nó đang được cải tạo, và nó cũng rất là gần tới những cái khu vực giống như hồi nãy mình có thấy rồi, là những cái bãi biển rất là đẹp, khu vực biển, khu vực bến cảng. And as I mentioned, the Riviera area, that coastline, is having a massive refurbishment, okay, by the government, and they're investing over 650 million for new marinas, new casinos, new hotels, okay, new shopping plazas. It's all coming in this area. So Papilia choosing the location for their new project is strategically done, okay, because we know this area is going to be a fantastic location in the coming years.
Thì cái dự án của mình thì nằm trong cái khu vực Riviera như là bác Paris có chia sẻ những cái trang trước, thì đây là một cái khu vực nằm trong cái khu vực mà cải tạo mới của thành phố Athens, khi mà được chính phủ đầu tư tới 650 triệu euro để mà cải tạo lại thành phố này, với việc những cái bến cảng, những cái khách sạn cao cấp, những cái quán ăn, nhà hàng, để xây dựng thành một cái thành phố rất là du lịch nổi tiếng ở bên Hy Lạp. Thì bà Villa chọn cái địa điểm này, cái vị trí này để xây lên những cái dự án mà sẽ tin chắc là nó sẽ là có phát triển rất là tốt trong tương lai gần. And we're going to have the golf courses. We're going to have the biggest coastal parks in the world situated in this location. Okay. Thì ở bên đây nó có những cái sân golf cũng như là những cái công viên mà là bên bờ biển, mà gọi là một trong những cái công viên mà lớn nhất thế giới. Now, the project itself, it's an off-plan project. Okay, so by purchasing now, and it's just been launched as well, so by choosing and purchasing now, it means you get the first choice of the project, okay, and you get the most desirable properties within the project, okay. Thì đây là một cái dự án mới của bên em, thì nó vừa được cho ra mắt, thì nếu mà mọi người chọn cái dự án này thì là một trong những cái nhà đầu tư đầu tiên được lựa chọn cái dự án, thì mình sẽ được chọn những cái căn đẹp hơn, những cái view đẹp hơn, cũng như là cái thiết kế đẹp hơn. As you see, it's a very modern and contemporary style building, okay, and it's going to be all apartments, okay. There's going to be 63 two-bedroom apartments in this project. Thì đây là một cái dự án, như mọi người có thể nhìn thấy cái thiết kế thì nó rất là hiện đại, với lại 63 căn hộ. Thì đây cái dự án mà chỉ bao gồm căn hộ thôi, 63 căn hộ trong cái toàn thể dự án. Okay, it's obviously going to be a very stylish, okay, it's going to be obviously a very modern design, as I said, very clean design, okay. The architects have taken a modern theme to the Athens town centre, okay. Thì giữa cái thành phố Hy Lạp cổ đại thì bên em chọn cái thiết kế rất là hiện đại và phóng khoáng, với những cái tường ốp kính, để chọn cho để xây dựng ra một cái dự án này phong cách hiện đại cho cái đời sống mới cho cái dự án này. We have designed this project specifically for people wanting the permanent residency, okay, and wanting a good investment at this time. And the starting prices here for this project are 250,000 euros. Thì bên em thiết kế và cho ra mắt cái dự án này để dành cho những cái nhà đầu tư. Thứ nhất là mình muốn đầu tư để lấy cái thẻ thường trú châu Âu, Hy Lạp. Cái thứ hai là để cho những cái nhà đầu tư mà mình đầu tư vào những cái dự án muốn sinh lời trong tương lai. Thì cái giá khởi điểm của nó chỉ là 250.000 euro. And remember what I said earlier, there is now no VAT to pay on this property and purchase, so you will save yourself 24% by investing at this time. Thì nếu mà đầu tư ngay bây giờ thì mình ngay lập tức tiết kiệm được 24% thuế VAT. Như đã nói lúc đầu thì chính phủ đang có những cái phần rất là ưu đãi, khi mà mình mua thì mình sẽ được miễn thuế trong thời gian này. Okay, and obviously what we're showing here are images of the project, because obviously we are starting construction. Okay, so these are all images. So this is what you would expect to see from a ground floor apartment. Okay, so you have a garden area, and it's very, obviously, because it's a city centre, we are making sure it's going to be very green and very natural feeling. Thì đây là một cái dự án mà mình mới khởi công thôi, nên là những cái hình ảnh này bên em có thể gửi cho mọi người xem trước để xem là trong tương lai thì nó hoàn thành thì nó sẽ giống như thế này. Thì đây là cái tầng 1, cái tầng trệt của cái dự án. Vì cái dự án này nó nằm trong cái trung tâm thành phố, nên là bên em thiết kế rất là nhiều cây xanh để tạo một cái khoảng không gian rất là riêng, yên tĩnh cho dự án, cho nhà đầu tư. And all of the properties have been designed with a floor-to-ceiling windows and an indoor-outdoor feeling. So they all have balconies or a garden. Thì với cái thiết kế này, mỗi thiết kế đều là có những cái cửa sổ để kết nối những cái không gian sống từ trong nhà đến ngoài trời, tạo cho mình cái cuộc bên thiên nhiên. Mà mỗi cái dự án là đều có cái ban công hết. They've all been designed with very modern kitchens, okay, and modern bathrooms as well. Okay, and obviously, because it's off-plan, you will have the choice, okay, to choose the finishes and the colours that you like.
Như mọi người thấy những cái thiết kế về những cái phòng bếp và những cái phong cách mang phong cách rất là hiện đại. Tuy nhiên một cái lợi điểm là khi mà bây giờ nó chưa có xây, đây là một cái dự án vừa cho ra mắt, thì khi mà mình đầu tư thì mình có thể đăng ký với bên em để chọn cái màu sắc mà mình thích cho cái căn nhà của mình. And what we have here is, as I said, 2-bedroom apartments, but some of them are on single level and some of them are on duplexes, so it's a 2-level. Thì đây là những cái căn 2 phòng ngủ, căn hộ 2 phòng ngủ. Thì bên em có rất là nhiều thiết kế là những cái căn mà 1 tầng hoặc là những cái căn mà căn hộ duplex với 2 tầng cũng có. So as we see here on the screen, the project is situated in the center of the city. It's an L-shaped plot. Okay, roughly 2,200 square meters. Okay. Như mọi người có thể thấy cái hình chữ L màu đỏ là cái tổng diện tích đất mà bên em sở hữu để xây dựng cho cái dự án này. Nó nằm ngay trung tâm thành phố với tổng cái diện tích là tầm hơn 2.000 mét vuông cho tổng dự án. And obviously, because you're in the city centre, the lower levels will have views to the city, and as you go up, you see that you'll get the sea views, or you're going to get the mountain views and the city views. Okay. Thì từ tầng 1 thì mọi người có thể thấy những cái view ở trong thành phố, và tiếp theo là những cái view, những cái cảnh quan về biển, về núi. Nói chung là tùy cái tầng mà mình có thể thấy những cái cảnh khác nhau. Thì khi mà mọi người chọn về những cái chi tiết hơn, những căn chi tiết hơn, thì bên em sẽ gửi tới mọi người những cái thuyết trình nó rõ ràng và nó chi tiết nhiều thông tin hơn. Obviously, this is an advantage of choosing early on a new project. It means you choose the most desirable properties. Thì đây là cái lợi điểm mà khi mà mình mua sớm thì mình có thể chọn được những cái căn đẹp, những cái tầng đẹp mà để có thể ngắm được những cái view mà mọi người thích. And we have 3 different designs to show you of type A, type B, type C. And you can see type A is 64 to 73 square meters. Then type B is the 78 to 84, and then type C is 64 to 77. And type A will be the most popular. You can see we're building 45 units of type A, 14 type B, and only 4 of type C. Thì như mọi người có thể thấy là bên em có 3 cái thiết kế A, B, C, đều là những cái căn hộ 2 phòng ngủ nhưng mà diện tích khác nhau. Giống như là loại A thì nó từ 64 đến 73 mét vuông, loại B thì từ 78 đến 84 mét vuông, loại C thì 64 đến 77 mét vuông. Thì cái loại A là thường là bên em xây nhiều nhất và được mọi người yêu thích nhất, vì nó có 2 cái phòng ngủ, 2 cái phòng vệ sinh rất là tiện lợi. And obviously, we have plans here, okay, which people can see, but obviously, on an individual basis, if somebody is interested, we would arrange an appointment, okay, and we would go through each of the plans individually to show you what they feature, and then you can decide which is the best option for you. Ở đây thì cũng có những cái bản vẽ chi tiết cho từng căn. Thì tuy nhiên nếu như mọi người đi sâu hơn thì bên em sẽ gửi chi tiết bản vẽ từng căn cho tới mọi người sau. Okay, we have 3 exit and entry points, so there's 3 lifts, okay, 3 staircases, and there's 2 levels of parking as well in the project. So there's underground parking and covered parking area. Thì bên em có 3 cái phần mà lối vào và cũng như là 2 cái tầng mà cho đậu xe, tầng 1 và tầng 2 luôn. So that just gives you an overview, okay, of Greece. Covered a few of the key points, the programs, and the property investment. So I'm open to any questions, and we can hand back to you, Jenny, to see what you want to do. Thank you, and thank you everybody for